Bản, Đinh Trạch Hưng, Đinh Vũ Tâm, Dương Minh Kiện, Triệu Thụ Hy, Lý Quân Minh, Trung Lễ. Cố vấn Thân Duy Thần, Cao Kiến Minh. Cố vấn nghệ thuật Trong Hiển Tường, Lý Chuẩn, Dương Chí Lệnh. Tổng sản xuất Hồ Tô Bình, Trương Bình. Tổng giám chế Dương Ba, Lương Chí Tường. Giám chế Lý Hải Uyên, Đỗ Học Văn. Sản xuất Dương Hướng Anh, Dương Kiến Sương, Dương Kỳ Liên. Tổng chế bản Lý Thủy Hợp, Dương Minh Kiện. Chế bản Hứa Nhất Bình, Triệu Kiến Bình. Biên kịch Tiêu Dương. Đạo diễn Dương Văn Thịnh. Tổng mỹ thuật Triều Vận Uyển. Quay phim Cánh Dũng. Ca khúc Trương Cam Nhất. Âm nhạc Dương Tiến Đạo. Diễn viên chính Lục Nghị, Trần Hảo. Tổng đạo diễn Dương Văn Kiệt. Bộ phim Đại Hòa Thụ.